Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, hủy diệt phong bạo từ vụ nổ kho đạn đã quét qua một phần tư doanh trại, gây nên tổn thất nặng nề cho Nhật Nguyệt Đế quốc. Sau khi gọi viện binh của Học viện Sử Lai Khắc ra để xử lý đám tà hồn sư còn lại trong doanh trại, thì Hoắc Vũ Hạo liền âm thầm tiếp cận soái trướng. Hắn dựng lên một bức tường tinh thần lực ngăn cách âm thanh và dao động hồn lực, cô lập giáo chủ Trung Ly Ô khỏi chiến trường bên ngoài. Giữa chiến trường khốc liệt, Đường Nhã không ngừng tung ra những dây leo hắc ám lam ngân thảo tấn công. Ở phía đối diện, Bối Bối đứng yên không chống đỡ. Chứng kiến một màn này, Từ Tam Thạch hét lớn: "Ngươi chán sống rồi sao?" và lao tới dùng huyền vũ thuẫn che chắn. Thế nhưng Bối Bối gạt đi sự bảo vệ, kích hoạt Long Hoàng trấn vực giới, xé toạc lưới nhện. Sau đó, hắn giải trừ toàn bộ vũ hồn, lớp vảy rồng tan biến, dang rộng lồng ngực bước về phía mũi thương lam ngân bá vương thương sắc lẹm của Đường Nhã. Một lần nữa, thanh âm ôn nhu của hắn vang lên nói: "Tiểu Nhã, ta là Bối Bối, nếu như muội muốn động thủ, vậy muội liền lấy mạng ta đi." Không hiểu sao khi nghe thanh âm này, Đường Nhã hoảng loạn hét lên: "Ngươi đừng tới đây!" Bối Bối vẫn tiến tới, để mặc mũi thương đâm phập vào vai, tinh huyết nhuộm đỏ cả người hắn. Cú sốc này khiến Đường Nhã ôm đầu gào thét: "Đầu của ta đau quá!" Rồi buông vũ khí. Bối Bối nén đau, ôm chầm lấy nàng. Ngay lập tức, Từ Tam Thạch hộ tống cả hai rút lui về phía cánh cửa vong linh bán vị diện. Cùng lúc đó ở tại soái trướng, không khí trở nên ngột ngạt khi không có tin tức báo về. Giáo chủ Trung Ly Ô đứng bật dậy đầy nghi hoặc nói: "Không đúng, thế nào yên tĩnh như vậy? Ra ngoài nhìn xem." Vừa bước ra khỏi trướng, hắn chạm mặt ngay Hoắc Vũ Hạo, vẫn trong lốt giả diện đấu la. Thực chất, Hoắc Vũ Hạo đã dùng tinh thần lực đánh ngất 3 đợt lính truyền tin để phong tỏa tin tức. Thấy Trung Ly Ô xuất hiện, Hoắc Vũ Hạo giả bộ hốt hoảng lao tới bẩm báo: "Giáo chủ, không tốt, địch tập kích, người của Học viện Sử Lai Khắc đến rồi." Ngay khi Trung Ly Ô cùng 6 đại cung phụng lao tới, băng hùng Vương Tiểu Bạch được lệnh giải phóng toàn bộ sức mạnh, bão tuyết bùng nổ dữ dội, che khuất tầm nhìn và làm suy yếu cảm giác của đối phương. Trung Ly Ô gầm lên, tung ra những quả cầu tử quang phá tan bông tuyết, nhưng đã chậm một bước trước sự phối hợp hoàn hảo của hai vị siêu cấp đấu la phe Sử Lai Khắc. Một bên là Ngôn Thiểu Triết kích hoạt địa cửu hồn kỹ Phượng Hoàng Hàng Lâm, ông hóa thân thành Phượng Hoàng lửa khổng lồ, sải cánh trăm mét, biến bầu trời đêm thành ban ngày. Lửa quang minh rực rỡ ập xuống như thác đổ, áp chế toàn bộ thuộc tính tà ác của nhóm Trung Ly Ô, khiến chúng phải khựng lại phòng thủ. Bên còn lại là Tống lão kích hoạt địa cửu hồn kỹ Phỉ Thúy Thăng Hoa, cơ thể bà hóa thành một con thanh ảnh thần ưng ngọc bích trong suốt, đạt đến tốc độ cực hạn. Trong chớp mắt, bà lao thẳng vào giữa đội hình địch, hút bay cả Trung Ly Ô lẫn 6 tên cung phụng siêu cấp. Trong biển lửa hỗn loạn, phân thân giả diện đấu la của Hoắc Vũ Hạo quyết định diễn màn kịch cuối cùng. Hắn giả bộ lao về phía hư ảnh Phượng Hoàng của Ngôn Thiểu Triết tấn công, sau đó hét lên thảm thiết rồi tan biến trong ngọn lửa quang minh. Cùng lúc đó, Hoắc Vũ Hạo thật tung ra kỹ năng quần thể hư nhược và tinh thần triều nhiễu để làm chậm nhịp độ truy đuổi của Trung Ly Ô. Sau đó cùng Tống lão và Tiểu Bạch rút nhanh vào cánh cửa không gian vong linh bán vị diện. Cánh cửa đen ngòm khép lại, cắt đứt mọi dấu vết, chỉ để lại một mình Ngôn Thiểu Triết đứng chắn giữa vòng vây kẻ thù. Trung Ly Ô lúc này vô cùng tức giận vì phát hiện mình đã bị kìm chân, hắn liền tung ra đệ bát hồn kỹ Tử Vong Thần Châm. Một cây kim tử sắc mỏng như sợi tóc xé toạc không gian, xuyên thủng mọi lớp phòng ngự quang minh và găm thẳng vào ngực Ngôn Thiểu Triết. Ngay lập tức, một ngọn lửa màu tím mang tên Suy Vong Chi Diễm bùng lên, bắt đầu thiêu đốt hồn lực và sinh mệnh lực của Minh Phượng đấu la. Sau khi khống chế Ngôn Thiểu Triết, Trung Ly Ô quét mắt nhìn quanh và bàng hoàng nhận ra thảm cảnh. Xác của quân đoàn tà hồn sư nằm la liệt, giả diện đấu la đã tử vong, và quan trọng nhất, Lam Ngân Thánh Nữ, người được hắn dày công vun đắp để trở thành cực hạn đấu la tương lai, đã biến mất không dấu vết. Cơn giận bùng lên như núi lửa, Trung Ly Ô gầm lên đe dọa: "Ngươi cho rằng ta không dám lấy mạng ngươi sao? Không, lấy mạng ngươi là lợi cho ngươi quá rồi. Ta sẽ đem ngươi chế tác thành khôi lỗi, một khôi lỗi cấp bậc siêu cấp đấu la, để linh hồn của ngươi vĩnh viễn không được siêu sinh." Ngôn Thiểu Triết dù lồng ngực đang bị ngọn lửa tử vong thiêu đốt, vẫn giữ nụ cười điềm nhiên. Ông cười lạnh đáp: "Trung Ly Ô, ngươi nghĩ nhiều rồi, vẫn là mau đi chăm sóc người bị thương đi, bản viện trưởng không bồi ngươi chơi, tái kiến." Dứt lời, một ngọn lửa kim sắc rực rỡ bùng lên từ chính cơ thể Ngôn Thiểu Triết, kim quang nuốt chửng Suy Vong Chi Diễm, thiêu đốt cả thân xác lẫn linh hồn của ông trước sự ngỡ ngàng tột độ của Trung Ly Ô. Trận chiến kết thúc, Thánh Linh giáo tổn thất thảm hại, hơn 10 hồn đế tinh anh tử trận, giả diện đấu la được cho là đã tử vong, và quan trọng nhất, Lam Ngân Thánh Nữ, người được kỳ vọng trở thành cực hạn đấu la đã mất tích. Trung Ly Ô giận dữ ra lệnh cho nguyên soái Lâm Hải, cho dù là đào 3 thước đất cũng phải đem những người của Học viện Sử Lai Khắc này tìm ra. Kết quả, quân đội Nhật Nguyệt xới tung doanh trại suốt 2 ngày trời nhưng không tìm thấy manh mối nào. Nhóm người Sử Lai Khắc đã an toàn tuyệt đối bên trong vong linh bán vị diện. Đến đây thì cũng hết tập 140 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.